Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Phạm Thành Luân. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện ca khúc Thương Ly Biệt, một ca khúc nhạc hoa lời Việt. Ở bài hát này thì chúng ta sẽ tập ở gam si thứ đối với cả giọng nam. Cao nhất của bài này là nốt pha thăng 4, không quá cao đối với giọng nam cao các bạn nhé. Và nhịp điệu của bài này cũng khá là dễ dàng để chúng ta có thể tập luyện thôi. Và trước khi video bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình xin những lời đăng ký, những lời chia sẻ để chúng ta có thể tập luyện với nhau nhiều hơn trong thời gian tới nhé. Nào, mình sẽ đi chi tiết. À, mình hát trước, sau đó chúng ta sẽ tập luyện chi tiết. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng muốn. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh cũng khẽ tuôn. Buông đôi tay níu kéo cũng đã qua muộn. Rồi, chi tiết nào. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Nó hát, nó cái chất của cái bài này, nhạc vui vui kiểu này thì mặc dù là nội dung là buồn, nhưng cái nhạc kiểu này thì giống như kiểu là hơi say say ấy. Trăng, ánh trăng say nhưng thực ra giống như kiểu là một người đang say ấy. Nha các bạn nhé. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Đoạn đầu tiên chúng ta dùng cái âm lượng lớn, sau đó là cái chữ trong đêm buồn chúng ta lại giảm âm lượng luôn. Như thế này. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Nó tạo ra một cái sự tương phản nhé các bạn nhé, lần nữa nào. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Rồi, các cái nốt luyến như sau. Đêm nay mình ta, đêm nay mình ta hát thẳng. Uống luyến nhanh. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say. Trăng chúng ta luyến xuống. Uống ánh trăng say hơi lái nhẹ. Uống ánh trăng say trong đêm buồn. Đêm luyến nhẹ xuống. Uống ánh trăng say trong đêm buồn. Buồn buồn. Hơi tròn môi và đóng với chữ N các bạn nhé. Một lần nữa nào. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Tiếp nào. Biết em không còn yêu nhưng rời đi em chẳng muốn. À, rời đi anh chẳng muốn. Các bạn có thể thay chủ ngữ nhé. Ở đây cứ anh em là hơi lẫn lộn một chút. Lần nữa nhỉ. Đêm nay mình ta uống anh chẳng say trong đêm buồn. Biết em không còn yêu. Biết em không còn yêu nhưng rời đi. Cái giai điệu chúng ta nó sẽ đi dần lên các bạn nhé. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng muốn. Biết em không còn yêu. Yêu luyến lên. Nhưng rời đi. Đi luyến lên và cao lên dần. Đi anh chẳng muốn. Anh chẳng. Hơi đổ xuống chứ chẳng. Muốn chúng ta luyến lên và đóng với chữ N. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng muốn. Muốn nha. Hai câu này. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng muốn. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say. À, mỗi một câu này chúng ta hát một hơi luôn. Biết em không còn yêu nhưng rời đi. Hát luôn nhá. Anh chẳng muốn. Muốn luôn lên nha. Một lần nữa, hai câu này các bạn đi cùng này. Đêm nay 2 1. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng muốn. Đoạn này cao hơn. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh cũng khẽ tuôn. Lặng nhìn lặng. Luyến thật nhanh. Lặng nhìn anh quay bước nước. Nước cao hơn, mạnh hơn. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh. Mắt anh hơi luyến xuống. Mắt anh cũng khẽ tuôn. Chữ khẽ luyến. Cũng khẽ tuôn. Một lần nữa nhá. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh cũng khẽ tuôn. Rồi, cả câu sẽ là. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh cũng khẽ tuôn. Buông đôi tay níu kéo cũng đã qua muộn. Buông đôi tay níu kéo. Kéo luyến lên. Buông đôi tay níu kéo cũng đã qua muộn.
cái chữ đã chúng ta hơi ngập ngừng nhưng mà thật nhanh để chúng ta đi quá muộn nhé, đi cái từ quá muộn. Vùng đôi tay níu kéo cũng đã quá muộn. Tại vì phía sau chúng ta ngân dài, được ngân dài thêm một chút nên chúng ta có thể dừng một khoảnh khắc ở chữ đã, sau chữ đã các bạn nhé. Buông đôi tay níu kéo cũng đã quá muộn. Kiểu nghe nó sẽ có một cái sự luyến tiếc ấy các bạn ạ. Nào, lặng nhìn hai một. Lặng nhìn em quay bước nước mắt anh cũng khẽ tuôn. Buông đôi tay níu kéo cũng đã quá muộn. Rồi, cái phương châm của chúng ta là gì? Phải có trong một câu chúng ta sẽ có cái những cái từ mà chúng ta hát to và có những từ chúng ta hát nhỏ. Ví dụ đoạn này, lặng nhìn em quay bước nước là to, mạnh, cao, mà em cũng khẽ tuôn, à anh cũng khẽ tuôn, chúng ta lại giảm âm lượng đi ngay. Lặng nhìn em quay bước nước mặt anh cũng khẽ tuôn. Buông đôi tay níu kéo, đẩy mạnh lên. Buông đôi tay níu kéo cũng đã quá muộn. Đó, giảm âm lượng như vậy các bạn nhé. Rồi mình sẽ đệm cả một cái khổ này các bạn đi này. Đêm nay 2-1. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Rồi khổ 2 thì tương tự, gần như khổ 1 thôi. Yêu đương chỉ như những áng mây lướt nhanh qua trời. Yêu chi cho lệ huyền đôi mi để con tim vun vỡ. Yêu đương chỉ như yêu đương, luyến chữ yêu lên. Yêu đương chỉ như những áng hát thẳng lên. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn, chữ mây chúng ta phải lấy, lấy nhá. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn, mây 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 các bạn nhá. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn nhanh qua trời. Nhanh qua trời thì chỗ này hát thẳng thôi. Trời thì chúng ta đổi về chữ y, ngân thật nhanh. Yêu đương luyến lên. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn nhanh qua trời. À chữ qua chúng ta vẫn cũng lấy, hơi lấy một chút. Qua trời thật nhanh nhé. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn nhanh qua trời. Yêu chi cho lệ vén đôi mi. Yêu chi cho lệ vén đôi mi. Hoen chúng ta luyến lên. Yêu chi cho lệ vén đôi mi để con tim, để con tim vụn vỡ, để con tim vụn vỡ, nhịp như vậy. Yêu đương chỉ như những áng mây lượt nhanh qua trời. Yêu chi cho lệ vén đôi mi để con tim vụn vỡ, để con tim vụn vỡ, vỡ ta luyến lên. Vỡ. Yêu chi cho lệ vén đôi mi để con tim vụn vỡ, vụn vỡ. Rồi, mình đệm lại cả hai câu này các bạn đi nhé. Yêu đương chậm hơn một chút nha, hơi nhanh rồi. Yêu đương chỉ như những áng mây lượn nhanh qua trời. Yêu chi cho lệ. Rồi, khi yêu cứ ngỡ nên thơ. Chỗ này à, chúng ta hơi phiêu lên một tí. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Ngỡ nên thơ thì ở nốt cao. Và thứ hai nữa là chúng ta đẩy cái âm lượng và cao độ đoạn này, cái đoạn này lên. Sau đó chúng ta lại giảm âm lượng ở tình yêu như giấc mơ. Chúng ta hát nhỏ lại nhé. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Đó, tình yêu như giấc mơ. Lần nữa nào. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, cứ ngỡ nên thơ. Lần nữa nào. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Nhưng vẫn chỉ là một hơi cả một câu này các bạn nhé. Thường là mỗi một câu chúng ta sẽ đi một hơi luôn. Một lần nữa nào. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Để hôm nay ôm một mối, để hôm nay ôm một mối, mối ta luyến lên, đổi về chữ y thật nhanh. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ, vương ta luyến lên. Để hôm nay ôm một mối, mối nha. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ.
làm lại hai câu cuối cùng. Khi yêu, 2, 1. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Rồi. Đó. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Rồi chúng ta sẽ đến với điệp khúc nhá. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Chỗ này có cái nốt pha tăng 4 là nó không quá cao, nhưng tuy nhiên lên cao chúng ta vẫn phải cần chuẩn bị một cái làn hơi vừa phải thôi, hơi gồng và sau đó bật cái hơi thở và cái âm lượng ra phía ngoài. Miệng chúng ta không phải mở quá to ở đoạn này mà phải tạo ra được cái âm thanh nó gần gũi thôi các bạn nhé. Dùng một đời 2, 1. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại một đời đau thương. Dùng một đời vẫn chúng ta luyến thật nhanh lên, nhưng mà trước khi đóng một chữ N chúng ta phải hát chữ vơ, để có nghĩa là hát chữ cái nguyên âm trước. Dùng một đời vẫn nhanh sẽ là dùng một đời vẫn vương. Đó, chúng ta phải đi nhanh và về chữ vương chúng ta mở ngang về khép về chữ ngờ, luyến chữ vấn lên. Đây nào. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại, đổi chúng ta luyến thật nhanh, để đổi lại một đời, để đổi luyến lên, để đổi lại một đời luyến nhẹ, một đời đau cũng luyến, một đời đau thương luyến có luyến nhưng mà rất là nhanh thôi. Để đổi lại một đời đau thương. Ở đoạn đầu cũng là to và đoạn cuối thật nhỏ thôi và chúng ta sẽ chuyển sang câu tiếp theo. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Đó, thì phải tạo ra một cái âm lượng cứ to nhỏ cái hình lượn sóng như vậy thì cái người nghe nó sẽ có nhiều cảm xúc hơn nha. Lời xin lỗi dấu bao lâu, lời xin lỗi dấu bao lâu, chữ bao chúng ta luyến xuống. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Câu luyến lên. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Nói tao luyến lên. Lời xin lỗi dấu bao luyến xuống. Lâu nói không thành câu. Ngân dung mà đổi với chữ U các bạn nha. Nào, hai câu này lại nha. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Rồi mình đệm các bạn đi nào. 2, 1. Tiếp luôn nào. Yêu đương không đầm sâu đừng xói ra thêm đau lòng nhau. Nước mắt cứ để anh tự lau. Yêu đương không đậm sâu, yêu đương không đậm sâu. Sâu ta luyến lên về chữ U. Yêu đương không đậm sâu, đừng dối gian thêm đau lòng nhau. À, dối ta luyến lên. Đừng dối gian, dối thật nhanh. Đừng dối gian thêm đau lòng nhau. Luyến chữ nhau và đổi về chữ U một lần nữa. Yêu đương không đậm sâu, đừng dối gian thêm đau lòng nhau. Nước mắt cứ để anh tự lau. Nước luyến lên. Nước mắt cứ để anh tự lau. Lau luyến lên và đổi với chữ U ngân dung. Nước mắt cứ để em tự nước mắt cứ để anh tự lau. Đó. À, mình sẽ cái đoạn này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dung nhé. Lâu có nghĩa là dung là hai cao độ chúng ta thay đổi cao độ chứ không phải là dùng cơ bụng là hư các bạn nhá. Từ lâu nào, lâu đó các bạn cứ tập nhưng mà nó cần thời gian tập lâu lâu một chút. Nước mắt cứ để anh tự lau. Rồi chúng ta đi cả khổ nào. Dùng 2, 1. Dùng một đời vẫn vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi dấu bao lâu nói không thành câu. Yêu đương không đậm sâu đừng dối gian thêm
bài này kiểu là không đau khổ nữa vì quá đau khổ. Vừa đi vừa cầm chai rượu, vừa uống, vừa chán đời, vừa thất tình, nhưng mà lại kiểu không làm gì được, rơi tình trạng bất lực các bạn. Rồi cái khổ cuối cùng, khổ cuối cùng thì nó giống cái khổ điệp khúc vừa rồi thôi, nhưng mà khác lời một xíu. Đây nha bạn nha. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời đau thương, giống cái câu ở phía trên thôi. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời đau thương, lời xin lỗi nói ra đây trước khi được từ biệt. Lời xin lỗi nói ra đây trước khi từ biệt. Lời xin lỗi lỗi chúng ta luyến lên. Lời xin lỗi nói ra đây ra, chữ ra chúng ta hơi lấy. Lời xin lỗi nói ra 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 đây. Lời xin lỗi nói ra đây trước khi từ biệt. Biệt luyến lên đóng chữ T. Lời xin lỗi nói ra đây trước khi từ biệt. Rồi. Mong em luôn bình yên, một sớm mai đây anh sẽ quên. Khác một chút ở chữ sẽ này các bạn nhé. Sẽ chúng ta mở ngang, không phải là chữ E chứ cũng không phải là chữ E, nhưng chúng ta E nhưng pha một tí chữ E với các bạn nhé. Nhấc cái mép lên, không phải là cười mà nhấc cái môi cái mép lên thì cái vị trí nó ổn định hơn, âm thanh dễ thoát sáng hơn. Mong mong em luôn bình yên, yên tạo luyến lên. Mong em luôn bình yên, hai một. Mong em luôn bình yên, một sớm sớm tạo luyến lên. Một sớm mai, sớm mai mai mai. Một sớm mai đây anh sẽ, chúng ta lại lên pha thang. Một sớm mai đây anh sẽ quên, sẽ quên. Môi mở, khớp hàm mở, môi trên mở, bụng rắn, đẩy âm thanh ra phía ngoài, nhưng đẩy trong tình trạng giữ xong đẩy, chứ không phải là đẩy tuột một cái hết các bạn nhá. Đâu rồi? Mong em luôn bình yên, một sớm mai đây anh sẽ quên hết mối tình đầu tiên, sẽ quên hết mối tình, sẽ luyến lên. Quên hết môi lướt xuống, sẽ quên hết môi tình, sẽ quên hết môi tình đầu tiên lướt lên vào ngân dung nhỉ. Sẽ quên hết môi tình đầu tiên, có thể kết ở dưới, có thể kết ở trên các bạn nhé. Rồi mình sẽ đi với nhau cả khổ cuối cùng nhé các bạn nhé. Dùng một đời mạnh mẽ, hào sảng, đau khổ nhưng mà không quá bi lụy các bạn. Uống rượu như kiểu uống rượu với hát ấy, cứ hát đi rồi nó đến đâu thì đến. Dùng một đời hai một. Dùng một đời vấn vương để đổi lại một đời đau thương, lời xin lỗi nói ra đây trước khi từ biệt. Mong em luôn bình yên, một sớm mai đây anh sẽ quên hết mối tình đầu tiên, sẽ quên hết mối tình đầu tiên. Rồi chúng ta vừa tập với nhau xong ca khúc Thương Ly Biệt, và hy vọng với những hướng dẫn vừa rồi của mình thì có thể giúp các bạn hát tốt hơn ca khúc này nhé. Và trước khi video kết thúc thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký, những lượt chia sẻ và hãy comment những ca khúc các bạn yêu thích phía dưới, chúng ta sẽ tập luyện với nhau nhiều hơn trong thời gian tới. Và đặc biệt bên mình có trung tâm đào tạo nghệ thuật Cool Music Academy, có rất nhiều khóa học cá nhân, lớp nhóm, và các bạn có thể đăng ký qua đường link phía dưới, qua fanpage hoặc qua Zalo, nhắn tin trực tiếp cho mình, mình sẽ tư vấn và gửi thông tin khóa học cho các bạn nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người. Xin chào.